chuyển đổi thành axit. And we call that the glycolysis process, where energy converts to acidity, and we measure that acidity on a pH scale. Và lúc đó chúng ta sẽ đo độ axit đó và đo độ pH trên thang điểm kia. So we want that pH to come down below 5.7. Và cái độ pH lý tưởng là mong muốn là dưới 5.7. If it doesn't come below 5.7 because it's burned up its energy prior to slaughter, the meat will be dark. Nếu như mà độ pH mà không xuống dưới 5.7 bởi vì là con bò đã cạn kiệt sức lực trong quá trình giết mổ thì thịt cũng sẽ bị tối màu. Wherever it's got the correct amount of energy prior to slaughter, the meat will convert and the pH will come down and the meat will be much lighter in colour. Và nếu như mà độ pH mà đạt được lý tưởng thì cái thịt sẽ màu sẽ sáng hơn rất nhiều. So if it's got a higher pH, the meat will be darker in colour, it will be drier, have a shorter shelf life, and also a longer cooking time. Độ pH cao thì thịt sẽ tối màu, thịt sẽ khô hơn, để được ít thời gian hơn và thời gian nấu sẽ lâu hơn. And therefore, the eating quality becomes unpredictable. Vậy nên là cái chất lượng thịt sẽ không đoán trước được. So when it comes to reading the end panel of the box, this information can be transferred to this end panel of the box as you request it. Tất cả thông tin của sản phẩm sẽ được ghi hết ở trên tem nhãn này của sản phẩm. And we can only put on there what is the absolute truth. Và chúng tôi chỉ có thể ghi toàn bộ thông tin sự thật ở trên tem nhãn thôi. So if it's not on the box, simply means it probably doesn't have it. Thế nên là nếu như mà có cái gì mà không in ở trên tem nhãn thì có nghĩa là nó không có rồi. So if we look at this box, we have a barcode that gives us our traceability, so we can identify through that barcode where the cattle come from. Ở trên tem nhãn của sản phẩm thì có mã vạch để chúng ta có thể truy xuất được nguồn gốc. Here it's saying it's a PRS, so it's under 42 months of age and it's a male. Ở đây nó là PRS, có nghĩa là nó dưới 42 tháng tuổi là bò được trưởng thành. It's saying it's a strip loin, and it's also saying it's one rib, and it's 3.6 kilos or above. Phần tham lưng này cắt từ xương số 1 hơn 3,6 cân. In here it's telling us it's marble score 2 up, so it's better. It's marble score 2 minimum or better than marble score 2. MB là viết tắt của Marble Score điểm Vân Thạch từ 2 trở lên. So our marble score over here, and it's also saying meat colour 1B to 3. So we have meat colour 1B to 3. It's going to be within that colour range. MC là viết tắt của Meat Color màu thịt giải từ 1B cho đến 3. It's also saying fat colour 0 to 3. So it's between here as well for fat colour. FC là viết tắt của Fat Color màu mỡ giải từ 0 cho đến 3. So we're accurately describing as much as we can about that meat, if it matters to you. Chúng tôi có thể mô tả sản phẩm thông tin chi tiết ở trên tem nhãn. It's also saying grain-fed Angus. Đây là giống bò Angus ăn ngũ cốc. So it's being grain-fed and it's Angus. Đây là giống bò Angus ăn ngũ cốc. If I put the word Angus on there, it must be Angus. Nếu mà trên tem nhãn mà ghi chữ Angus này có nghĩa là chính xác là bò Angus nữa. Up here, it's telling us the establishment number where it was processed and it's been inspected and it's safe for you to eat. Ở trên góc thì là ghi cái cơ sở sản xuất, số hiệu của cơ sở sản xuất và đã được kiểm định bởi chất lượng bởi chính phủ Úc. And in this case, it meets the halal standards on there. It's saying it's also been processed as halal. Có tem chứng nhận halal có nghĩa là thịt được sản xuất giết mổ theo quy trình halal. It's also saying there's 3 pieces in the box and it's individually vacuum packaged. Có 3 miếng ở trong hộp này và được đóng gói riêng hút chân không. It's also giving us the slaughter date and the production date and the expiry date. Ngày giết mổ, ngày đóng gói và ngày hết hạn. Down here, this one's going to be different. It's PRS again,
And it's saying it's a ribeye roll lip on. Bên dưới này thì là vẫn ghi là tuổi bò là PIS, còn phần rib eye này là đầu thân ngoại. Wow, lip on Và có rib on. is different to ribeye. Rib eye mà có rib on thì khác với cả rib eye bình thường. So this is a Q roll or ribeye, and this is what we call a ribeye lip on. So it's got an extra muscle here on that side of it. Ở phần ảnh bên trên là phần khúc roll hay còn gọi là rib eye, bên dưới là rib eye và có thêm phần rib on, có nghĩa là có thêm phần nắp nên giải mỡ giải cơ ở bên trên nữa. So it's telling us there's something extra on there. Thế nên là cái tem nhãn này nó nói với chúng ta là có thêm một phần thịt, phần giải mỡ, phần giải cơ ở bên trên. And of course there'll be a difference in price. Vậy nên là cái giá của nó cũng sẽ khác nhau. So if you don't want the lip on or you want the lip on, it will also change that price. Nếu mà các chị để lại phần lip on, phần nắp đó thì giá, hoặc là nếu mà bỏ đi thì giá của nó cũng sẽ khác nhau. In this case, it's also saying Black Angus. Đây là bò Black Angus, giống bò Angus đen. This one here is saying Angus. Bên trên thì ghi là Angus. So what's the difference between Angus and Black Angus? Thế thì Angus khác với Black Angus như thế nào? The colour. There is red Angus. Angus thì có màu Angus đỏ. There is black and white Angus. Có Angus đen và trắng. There is black, red and white Angus. Có Angus đen đỏ trắng. And there is black Angus. Và có Angus đen. So if black Angus is important to you, then it can be stated on the box. If it doesn't say black, it may not be black. Nếu như trên tem nhãn có ghi là Black Angus thì là lại bò Angus đen, còn nếu mà nó không ghi Black thì có nghĩa là nó chưa chắc là Angus đen rồi. Interesting, yeah? So, in marketing side, we like to market Black Angus. Marketing thì người ta thường là thích marketing cái hình ảnh của bò Angus đen. They're still Angus, still the same breed, but some are different colours. Vẫn là chung một loài thôi nhưng mà chỉ khác màu thôi ạ. Okay? Has no relationship to the eating problem. Chung một giống đó chỉ khác màu và chúng sẽ không ảnh hưởng đến chất lượng của thịt. But if you want them to be black, then yes, you can get black, but you may pay accordingly. Nếu anh chị muốn mua thịt Black thì chắc chắn là vẫn có thể người ta sẽ đề tiền Black Angus trên nhãn, và nhưng mà mình sẽ trả giá cao hơn để mình có được thịt bò Angus đen. It's also saying GF. GF meaning grain fed. It's a cipher, GF, and it's marbling score 2 up. GF là viết tắt của bò ăn ngũ cốc, điểm vân thạch từ 2 trở lên. So they both have the same marbling score. Nên là hai tem nhãn này, hai thùng thịt này sẽ có cùng điểm vân mỡ, điểm vân thạch. Over here it's saying MSA. Tem nhãn này thì có được chứng nhận MSA. So meaning it's been graded under the MSA grading system. Có nghĩa là nó được chứng nhận trên hệ thống đánh giá phân loại tiêu chuẩn thịt Úc. And the MSA grading system is telling us it's meeting a grill, eating quality 3 at 5 days aging. Cái ở đây người ta ghi rõ là MSA nướng ở mức 3 và nó đạt đến mức 3 này khi mà ủ 5 ngày. So if we think about the MSA grading system, it's eating quality 3, 4 and 5, and it's going to meet 3 and 5 days aging. Khi mà mình nghiệm cái phần đánh giá chất lượng thịt Úc và tiêu chuẩn thịt Úc, MSA có phần có chất lượng là MSA 3, 4 và 5, thì cái phần cái tem nhãn này ghi rõ là MSA đạt được chất lượng là 3 sau khi mà ủ 5 ngày. Now, it's not telling us anything about meat colour or fat colour. Tem nhãn này thì không ghi rõ là cái màu thịt hay là màu mỡ. But to be MSA graded, it must be between 1B and 4. It cannot be any darker or lighter. Nhưng mà để được chứng nhận là MSA thì màu sắc của thịt sẽ chỉ giải từ 1B cho đến 4 và sẽ không tối quá 4. That's part of the criteria of MSA, as well as MSA must meet the required pH level below 5.7. Đó chính là một trong những tiêu chí được đánh giá để mà thịt được đánh giá là MSA, và đồng thời khi mà được đánh giá là MSA thì độ pH cũng phải đạt ở mức 5.7.
whereas other labels will not give you that or may not give you that information. Nếu mà cái tem nhãn mà không có MSA thì có thể là người ta sẽ không ghi rõ được là cái độ pH hay là màu gì đâu. It doesn't state fat colour because the fat colour has no reflection to the actual eating quality of the meat. Nó cũng không ghi rõ màu sắc của mỡ bởi vì là màu sắc của mỡ thì cũng không ảnh hưởng đến chất lượng của thịt. This label down here, it's saying it's S oyster blade and it's grain fed. Ở bên dưới này thì có là tuổi bò là tuổi S và là lõi vai được ăn ngũ cốc, quả ngũ cốc. So therefore, it's come from an older animal. Vậy nên là nó có xuất xứ từ một con bò khá là già, bò gầy. And it's grain fed. Là được ăn ngũ cốc. They're not giving us any marble score. They're not giving us any meat colour. It's not telling us whether it's Angus or the breed. Không có điểm vân mỡ, không có màu sắc mỡ, màu thịt, cũng không nói về giống của bò. There's very little information to give you that, so it would come from a mixture of more different types of cattle. Nó cũng không nói rõ về giống bò như thế nên là cái có thể là nó sẽ không cùng một giống trong các loại thịt trong cái thùng này sẽ không cùng một giống. And of course, therefore, they're all priced differently. Vậy nên là các cái thịt này cũng sẽ có giá khác nhau. So I want to share a little bit more information on why that's the case. Và tôi muốn chia sẻ lý do tại sao lại có những cái sự khác nhau đó. So I want to start talking about different breeds, growth rate, marbling, aging for tenderness, cooking method, and consumer satisfaction. Chúng ta sẽ cùng nhau nói về các giống loài của các cái thức ăn chăn nuôi, tốc độ tăng trưởng, điểm vân mỡ, vân cẩm thạch, cách ủ thịt để làm mềm thịt hay còn gọi là chín sinh hóa, các phương pháp chế biến và cuối cùng là độ hài lòng của khách hàng. So we'll start with breed first, and we're going to talk about the different types of breeds. So we have these cattle here, the Brahman content, and what we call our tropical breed content. Ở đây là các cái giống loài nhiệt đới, hay còn gọi là giống Brahman. Now remember I said about Australia being hot in the north and cold in the south. Thì phía Bắc rất là nóng, và phía Nam rất là lạnh, đúng không? These cattle here are very robust animals, and they can take those high temperatures. They're happy to do lots of exercise, lots of walking to get food. They're very strong animals. Các giống loài này chúng thích nghi với cả môi trường khí hậu nóng hơn. Chúng rất là cơ bắp, chúng có thể đi bộ và chúng vận động nhiều. So these are the ones with the humps on their back. Cái con Brahman này bên dưới này là có cả gù ở trên lưng. Whereas these British bred cattle, they come from Britain. They like the colder weather, and therefore they like the cooler climates in Australia. Các con giống loài bên kia thì chúng có nguồn gốc xuất xứ từ Anh, thế nên là chúng sẽ thích hợp với cả khí hậu môi trường lạnh hơn. These cattle here don't like the heat. They don't like lots of exercise. They just like to eat, rest, sleep, eat, rest, sleep. Các giống loài từ Anh này thì chúng không thích vận động nhiều, chúng chỉ thích ăn và ngủ. And of course, because they're not doing as much exercise, they have a softer meat fibre. Và vì không vận động nhiều thế nên là cái sợi cơ, sợi thịt của chúng cũng sẽ mềm hơn nhiều. So remember about Australia, hot, cold, and I live in the middle. Yeah, not so hot, not so cold. Ở phía Bắc thì rất là nóng, phía Nam rất là lạnh, và tôi sống ở phía giữa, không quá nóng cũng không quá lạnh. So what sort of cattle like that more moderate temperature? Thế thì ở bên phía giữa thì là cái giống loài gì ạ? So what we actually do is we crossbreed between the Brahman content and the British content, and we make what we call our hybrid cattle, or F1 cattle, first cross. Ở giữa thì chúng tôi lai giống giữa giống Brahman ở phía Bắc và giống các giống Anh đến từ Anh ở phía Nam, và gọi là giống F1. And if you remember where all those red dots are, in the centre of Australia, there in that bottom end of Queensland, is where the majority of cattle are. Các anh chị có nhớ khi mà bắt em mình nhìn bản đồ thì có các phần lớn đa số các dấu đỏ, cái trang trại bò là đều tập trung ở phần giữa ở Queensland. So these sorts of cattle do very, very well in that central, most denselated area.
Và cái giống F1 này sẽ thích nghi rất là tốt ở vùng giữa nước Úc này. And then of course we have our Wagyu, Australian Wagyu cattle. Chúng tôi cũng có bò Wagyu của Úc. And of course the Australian Wagyu cattle originated in Japan, where we brought the males over from Japan and we crossbred them with our Angus cattle. Chúng tôi mua bò đực của Wagyu gốc từ Nhật, sau đó chúng tôi lai giống với cả bò Angus của Úc. So we compare full-blood Japanese cattle to our purebred Wagyu cattle. We have Chúng ta sẽ so sánh cái giống thuần chủng Wagyu của Nhật và giống tiệm cận thuần chủng Wagyu của Úc. So with the Japanese Wagyu, of course they produce more Wagyu, and of course they're what we call full-blood Wagyu. Giống bò Wagyu này gọi là full blood, là đủ máu, có nghĩa là nó xuất phát từ con đực và con cái đều là Wagyu. In Australia, we have a Wagyu bull we bring from Japan. Ở Úc chúng tôi mua bò Wagyu đực từ Nhật. We crossbreed that with an Angus female. Và lai giống với một con Angus cái. And that one becomes what we call our F1 or first cross Wagyu animal. Và tạo ra thế hệ lai F1 Wagyu. So if we crossbreed a Wagyu bull with a Angus female, and then that becomes first cross. So if we get the progeny or the baby female, and then we cross that back with another Wagyu bull, okay, we get what we call our F2 Wagyu. Và sau đó thì chúng tôi lấy giống F1 Wagyu đó tiếp tục lai giống với cả bò đực của Wagyu thì tạo ra thế hệ lai giống F2. We cross that with another Wagyu bull, becomes F3. Và tiếp tục lai giống F2 đó với cả một con bò đực Wagyu nữa sẽ tạo ra thế hệ lai giống F3. We cross that with another Wagyu bull, it becomes what we call purebred Wagyu at 93+% Wagyu. Sau khi có được F3 thì sẽ tiếp tục lai giống một con bò đực Wagyu nữa thì sẽ tạo ra giống lai F4, và giống này gọi là giống tiệm cận thuần chủng. Chúng chứa 93% hàm lượng gen di truyền của Wagyu. So F1 is 50%, F2 75%, 87%, and 93%. Nên là F1 sẽ chứa 50%, F2 chứa 75%, F3 chứa 87% và F4 chứa 93%. And if you think about that, if it takes 2 years, 4 years, 6 years, 8 years before we get a purebred. Nên là cứ mỗi 2 năm thì lại lai giống một lần, vậy nên phải mất 8 năm để có thể tạo được một giống Wagyu tiệm cận thuần chủng như này. So it takes a long time and a lot of money. Nên là tốn rất là nhiều thời gian và rất là nhiều tiền. As I said earlier, we're 28.6 million head of cattle. 80% of our cattle are what we call pasture fed on pastures whole of life. Chúng tôi có hơn 28,6 triệu đầu bò và 80% trong số đó sẽ ăn tron cỏ và được chăn thả tự nhiên. So all cattle are born in natural pastures. 80% of those cattle will remain on natural pastures their whole of life. Toàn bộ bò của Úc được sinh ra tự nhiên trên đồng cỏ và 80% trong số đó sẽ được chăn thả tự nhiên trên suốt quãng đời của chúng. 20% of those cattle will be selected to go into what we call grain feeding or lot feeding. 20% còn lại sẽ được lựa chọn để mang đi ăn ngũ cốc. Now, when they go into this feeding, they're actually fed a high nutritional diet. Khi mà chúng được cho ngũ cốc thì đây là ngũ cốc là một cái loại thức ăn chăn nuôi có giá trị hàm lượng dinh dưỡng rất là cao. And that diet is developed by a feed nutritionist. Và cái hàm lượng cái thức ăn chăn nuôi này được phát triển dựa trên chuyên gia dinh dưỡng. So they'll use whatever grains or variety of grains within the region to develop the optimum diet for those animals. Vậy nên là người ta dùng các cái loại ngũ cốc khác nhau phù hợp với từng vùng khác nhau để có thể đảm bảo được ô béo của chúng một cách hoàn thiện nhất. And of course, this feed is expensive. Và cái thức ăn chăn nuôi này cũng rất là đắt tiền.
It costs approximately about $2 per kilo to feed those cattle. Mất 2 đô để mất 2 đô thì đô Mỹ một cân thức ăn chăn nuôi này. Each animal eats 20 kilos per day. Mỗi một con thì ăn khoảng 20 cân một ngày. So it costs $40 per day to feed one animal. Nên là mất 40 đô Mỹ một ngày để có thể cho một con ăn ngũ cốc. We feed these cattle between 100 days minimum to be grain fed up to 350 days. Để được gọi là cho ngũ cốc thì phải cho ít nhất là 100 ngày cho đến 350 ngày. In that diet, they have all their nutritions put in there, their vitamins put in there to make sure they get a proper balance of feed. Trong quá trình mà cho ngũ cốc thì người ta sẽ đảm bảo được cái lượng dinh dưỡng và lượng vitamin và khoáng chất đầy đủ để bổ béo bò. And you can actually go up and you can eat that feed too. Và thật ra là con người cũng có thể ăn được cái thức ăn chăn nuôi này. Yeah? Because we would not feed our cattle anything we could not eat ourselves. Bởi vì là chúng tôi sẽ không cho bò ăn những cái gì mà chúng tôi không ăn được. So it must be okay for us to eat if we're going to feed the cattle as well. Nên là thức ăn này thì người cũng có thể ăn được. Our Wagyu cattle, 300 to 650 days fed on grain. Bò Wagyu thì cho ăn ngũ cốc từ 300 ngày đến 650 ngày. Wow, very expensive. Rất là đắt tiền đúng không ạ? So we can understand why the cost of those animals is what it is. Và bây giờ thì chúng ta hiểu lý do tại sao mà bò Wagyu lại đắt như vậy. But of course, the more feeding on this high nutritional feed, the quicker the animal grows, and the more marbling deposits it lies down, and the more tender, more juicy, more flavour of the meat. Càng cho cái thức ăn có hàm lượng dinh dưỡng cao như thế thì chúng sẽ càng khỏe hơn và thịt của chúng sẽ càng có nhiều cân mỡ hơn. Có nhiều cân mỡ hơn thì thịt của chúng sẽ mềm hơn, mọng nước hơn và đậm vị hơn. And it's priced accordingly. Và tiền nào của lấy nữa. Different feed types between grass and grain. There's some very high quality grass-fed meat. Okay. Có hai loại thức ăn chăn nuôi khác nhau. Thứ nhất là ăn cỏ, thứ hai ăn cốc thì cỏ có hàm lượng dinh dưỡng rất là cao trong cỏ. So don't be confused that between grass and grain, we can get Angus or black Angus fed high protein grain will actually eat as good as some grain-fed cattle as well. Cái Angus mà ăn cỏ thì cũng có thể đem lại chất lượng thịt rất là cao. But when cattle are being fed green grass, the fat actually becomes more yellow. Khi mà bò ăn cỏ thì mỡ của chúng sẽ vàng. What it is there's a product in green grass called carotene. The carotene is carrot colour, and that's what makes the fat go yellow. Có một cái chất ở trong cỏ chính là carotene, còn gọi là caroten thì sẽ có màu cà rốt màu vàng, và nên là bò ăn cỏ vào thì mỡ sẽ vàng. And that's the same reason butter is yellow. Đó cũng là lý do tại sao bơ lại có màu vàng. It comes from cattle that have been eating lots of green grass. Đó là bởi vì con bò ăn cỏ, bò ăn rất là nhiều cỏ xanh. Has no reflection to the actual eating quality of the meat. Nó sẽ không ảnh hưởng đến chất lượng của thịt nữa. Here where we can see the meat is darker is simply because it's from an older animal. Ở đây chúng ta có thể thấy mảnh thịt này là khá tối màu bởi vì là nó đến từ một con bò già. So the darker the meat, it's come from an older animal, or it's got a pH issue. Nên là thịt tối màu thì có thể là đến từ con bò già hoặc là nó có độ pH cao. Whereas the grain feeding, white fat, because there's vitamin E as part of those vitamins that cattle get fed, and that produces the white fat colour. Còn thức ăn ngũ cốc thì người ta cho thêm vitamin E vào trong thức ăn, vậy nên là bò ăn ngũ cốc thì sẽ có mỡ trắng hơn. Marbling is a small deposit of fat randomly deposited within the eye muscle or the muscle. Mỡ vân thạch là mỡ được rắc giữa các cơ. Now, surprisingly, this one has lots of marbling, this one has very little. Which one would you prefer, the one on the right or the left? Anh chị sẽ chọn phần thịt bên nào, phần bên trái hay phần bên phải?
Who says the right? Put your hand up. Ai chọn bên phải giơ tay lên ạ. Yeah? Who says the left? Ai chọn bên trái ạ? Oh, one. Oh, the only one, sir. Chỉ có một người chọn bên trái. Hai người chọn. Why? Why do you prefer this one? Sao anh lại chọn cái bên đấy ạ? Some of the choice I know that the fat was more make it more tender. Yes, it's more chewy. My Okay. Okay. Commonly, most Vietnamese people tell me they don't like fat. Đa số thì người Việt Nam người ta thường là không thích mỡ lắm. Okay. And Vietnamese are very conscious about your food, yeah, and your health. Người Việt Nam cũng rất là quan tâm đến vấn đề về sức khỏe. 10 years ago, everybody would have said this one because they didn't like the fat. Correct? 10 năm trước thì đa số mọi người sẽ chọn cái miếng bên trái bởi vì là nó ít mỡ hơn. Yeah. Đúng không ạ? Now, your generation prefers this because it's more tender, more juicy, more flavor. Bây giờ thì đa số mọi người sẽ chọn miếng bên phải bởi vì nó mềm hơn, mọng nước hơn và đậm vị hơn. And in your case, it's different. That's okay. We're all different. Yeah. But I want to share with you a little bit of information about fat. Tôi muốn chia sẻ một vài thông tin về các loại mỡ ạ. We're normally very conscious about cholesterol. Bình thường chúng ta cũng rất là lo ngại, nghi ngại về cái nồng độ cholesterol. Yeah. But we have 3 different types of fat. Có 3 loại mỡ đấy. We have the fat on the outer surface here, is what we call the subcutaneous fat. It's the fat below the skin. Về mỡ bên ngoài gọi là mỡ sát da. We have the fat between the muscles here, what we call the intermuscular fat. Mỡ bên trong đó là mỡ giữa cơ. And then we have the fat, what we call the myelin, which is the intramuscular fat. Mỡ bên trong cùng là mỡ trong cơ hay còn gọi là mỡ cẩm thạch. Now, this fat, being the subcutaneous fat, has the most amount of cholesterol. Mỡ sát da thì có lượng nồng độ cholesterol cao nhất. This one here has less cholesterol than the subcutaneous. Mỡ giữa cơ thì sẽ có ít cholesterol hơn mỡ sát da. And this one here, the myelin, has less cholesterol than the intramuscular fat. Và mỡ giữa cơ thì sẽ có ít cholesterol nhất ạ. So Vân thạch. commonly what I see in Vietnam is Vietnam always trims off the external fat, which has the most amount of cholesterol. Và đa số ở Việt Nam thì đa số người ta thường là cắt bỏ phần mỡ bên ngoài đi, vì mỡ bên ngoài có nhiều cholesterol nhất. Which makes sense. Hợp lý đúng không ạ? Yeah? Where in other countries we will leave the fat on because we enjoy the flavour of the fat. Mà đa số các nước khác thì tôi sẽ để nguyên mỡ ở đây bởi vì có mỡ ở đây sẵn bệnh hơn. Yeah? So that's the differences between the different fats. Đó là các sự khác biệt giữa các loại mỡ. But what I can tell you is, the more myelin, the more tender, the more juicy, the more flavour. Càng nhiều vân thạch hơn thì sẽ càng mềm hơn, càng bóng nước hơn và đậm vị hơn. We measure myelin on a score from 0 to 9, and we measure that on the amount of myelin at this point here. Điểm vân mỡ thì được đánh giá trên thang điểm từ 0 cho đến 9. So every character is measured at what we call a quartering site to a standard. Và mỗi một thân thịt xác bò sẽ được đánh giá vân mỡ theo đúng quy chuẩn. And that relates to the number of myelin that will be on the end panel of the box if it's described there. Và cái điểm vân mỡ này sẽ được mô tả ở trên tem nhãn của sản phẩm. Yeah. So we have grass feeding. We can have very, very good cattle grass fed as well. The Angus can be grass fed and still be quite very good at eating quality. And we also can be grain feeding as well. Chúng tôi có bò Angus ăn cỏ thì cũng có thể cho ra chất lượng thịt rất là cao, hoặc là mang đi ăn ngũ cốc thì cho ra chất lượng thịt cao hơn nữa. We can also have grass-fed Brahman, and we can also do Brahman cross, and we can also, they can also be grain-fed as well. Giống Brahman thì cũng có thể mang đi, và giống Brahman Lai cũng có thể mang đi cho ăn ngũ cốc. So in the northern regions,
we will commonly get a Brahman cross or Brahman being grain fed. Nên là đa số thường thường ở phía Bắc thì chúng tôi sẽ cho Brahmin line, Brahmin ăn cũng tốt. And in the middle to the south, we'll commonly get British bred cattle grain fed as well. Và đa số là ở phía Nam thì sẽ cho những bò giống xuất xứ từ Anh ăn cũng tốt. And of course there's a difference in price, and there's also a difference in eating quality outcome. Và mỗi loại giống bò này do ăn loại thức ăn khác nhau thì sẽ đều có giá khác nhau và có chất lượng đem đến chất lượng thịt khác nhau. So when you read that label, you need to read it very clearly of what it's saying, or when you're purchasing it, we need to make sure we understand what it is. Nên là khi mà mình mua hàng hoặc là mình đọc tem nhãn sản phẩm thì mình cần phải hiểu rõ được thông tin trên đó là ghi là những thông tin gì. So I want to share with you. When you see a picture of Australia, you see nice golden beaches, you see lots of green grass. Well, Australia has a big percentage of their country looks like that. Khi mà các anh chị Google hình ảnh của nước Úc thì thường là sẽ thấy là hình ảnh biển xanh rồi là cỏ rất là đẹp đúng không ạ? Nhưng mà đây là hình ảnh phần lớn nước Úc là như thế này. So these cattle don't perform the same as the cattle in those coastal regions. Nên là những cái con bò sinh sống ở vùng này thì nó sẽ khác với cả những con bò sinh sống ở các vùng mùa đông. And therefore have a lower eating quality and commonly packaged as A beef. Vậy nên là chúng có chất lượng thịt thấp hơn và thường là chúng sẽ được đóng gói thành bò A. Or beef A meaning anything. A là nghĩa là cho anything là có thể. With our grass-fed cattle, okay, and they will have a higher eating quality score. Có bò ăn cỏ thì chúng sẽ cho ra chất lượng thịt cao hơn. As well as grain feeding. Cũng như là bò ăn ngũ cốc thì cũng cho ra chất lượng thịt cao hơn nữa. And then to change by breed, as well as our Wagyu cattle. Và bò Angus và bò Wagyu thì cho ra chất lượng thịt cao nhất. They're all priced individually different, so therefore we have something for everybody. If you need a budget price or you need a better eating quality, we have it. Và bởi vì có sự đa dạng như này nên là chúng tôi có thể cung cấp đầy đủ tùy thuộc vào mục đích của anh chị, mong muốn các anh chị có thể là các anh chị muốn mua bò mà ít tiền hoặc là đắt tiền chúng tôi đều có thể cung cấp được. So whatever you want for your customers, we have, but it's also priced accordingly. Thế nên là chúng tôi có sự đa dạng trong lựa chọn mà mỗi tổ là tiền nào của lấy được. That information, of course, then is transferred to the end panel of the box. Toàn bộ thông tin thì sẽ đều được ghi lại trên tem nhãn của sản phẩm. And if it's MSA, it will have the eating quality 3, 4 or 5 by the cooking method. Nếu đánh giá là MSA thì chúng sẽ có được xếp hạng là 3, 4 hoặc 5 tùy thuộc vào cái phương pháp chế biến của chúng nữa. And commonly you'll see grilling because if it grills, that's the hardest one to meet. Thường thì các anh chị sẽ thấy là người ta sẽ đề là grill nướng bởi vì là nướng là cái phương pháp chế biến khó nhất. And you can relate to that as MSA 3-star, 4-star, 5-star if you wish. Nếu mà anh chị dễ hình dung thì các anh chị có thể hình dung là MSA 3 sao, 4 sao, 5 sao. So it's all that information that comes together, what's described on the end panel of the box. Toàn bộ thông tin đó thì đều được chuyển hết lên tem nhãn này, in trên tem nhãn này và dán trên cạnh thùng. Is there any questions before I go any further? Có anh chị nào có thắc mắc gì trước khi mà chúng ta tiếp tục không? No questions? Không có hỏi gì ạ? So at this point, I want to understand, because of the climate in Australia, we have different types of cattle that like the hotter climate, the colder climate, and those different types of cattle all have a different eating quality. Okay, so I have a question. So as you say, the beef with more fat is more like cholesterol, right? Yeah, fat has cholesterol. There's 3 types of fat with 3 different types of amounts of cholesterol. Yeah. So like the one with marble, this will be like not good for health.
flavor is good, everything is good, but like in terms of health, doesn't. Okay. Oh, Okay. Very good question, and thank you. Because I cut that out because of time. But anyway, maybe I should. Okay, let's think about it. If your customer asks you, is fat good for me or not? Nếu mà khách hàng hỏi mình là cái phần mỡ này có tốt cho sức khỏe không thì nói nào? Okay. What can I say? First of all, I'm going to say that the more marbling, the more tender, the more juicy, the more flavour. Trước tiên mình chỉ có thể nói là càng nhiều分mỡ hơn thì thịt càng mềm hơn, càng mọng nước hơn, càng đậm vị hơn. The second thing I'm going to tell you is the marbling has less cholesterol than the intramuscular fat, and the intramuscular fat has less cholesterol than the subcutaneous fat. Thứ hai là mình có thể nói là cái phần分mỡ đó thì là có ít cholesterol nhất. So it has the least amount of cholesterol. Nó ít cholesterol hơn cái phần mỡ giữa cơ và cái phần mỡ sát da. If you're still pursuing with me, is it good for you or not? but like I mean, the marble one is more expensive, but compared to the one that doesn't have fat, for example, like should I choose the marble one or choose the other one in terms of Do you like tender, juiciness and flavour? Anh có thích ăn thịt mọng nước đậm vị và Then mềm you will không? enjoy marbling. Cho nên là anh sẽ chọn But phần then mỡ. I know that I will consume more cholesterol than the one that like now. Okay, so is cholesterol good for you or not? It depends on my age. Depends on your age. Correct. Cholesterol thì có tốt cho sức khỏe mà tùy thuộc vào độ tuổi đúng không? It depends on a lot of things. Và nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố khác nữa. Some of us it's no problem, and some of us it is a problem. Đối với một vài người thì tiêu thụ mỡ thì không sao, nhưng mà một vài người thì dùng mỡ động vật thì sẽ không tốt cho sức khỏe. Some doctors will say animal fat is fine for you, and some doctors will say it's not. Vài bác sĩ thì người ta sẽ nói là mỡ thì tốt, mỡ động vật tốt cho sức khỏe, còn một vài người bác sĩ khác thì người ta sẽ bảo là mỡ động vật là không tốt cho sức khỏe. So therefore, that is a great question between you and your doctor. Thế nên là câu hỏi đấy phải là câu hỏi rất là phù hợp mà anh hỏi bác sĩ ạ. Yeah? It's a great question between you and your doctor because we're all individually different. Bởi vì là mỗi một cơ thể người thì là khác thì là có những sự khác biệt nhau. It's very important we don't lie. Quan trọng nhất là chúng ta sẽ không nói dối khách hàng. But if you want tenderness, juiciness and flavour, then you will enjoy marbling. Nhưng mà nếu mà anh mà muốn ăn thịt mà càng mềm càng mọng nước thì càng đậm vị thì anh có thể chọn một cái phần là nhiều mỡ hơn. Yeah? Yeah? Cái câu hỏi này với bác nói ấy, thì nó sẽ liên quan đến vấn đề về sức khỏe của bác sĩ mình tư vấn. Thế nhưng mà về chung với lúc nãy mình có nói đúng không ạ, thì cái phần mỡ ở ngoài cùng sát ra thì nó sẽ nhiều cholesterol nhất và cái đó thì mình đã trim nó bớt rồi. Còn cái phần mà phân mỡ ở giữa là nó ít cholesterol nhất và nó không có quá chẳng hạn. Nhưng mà ví dụ như là nếu như anh có cái lượng cholesterol xấu nó đang cao trong máu rồi thì đương nhiên là bác sĩ sẽ khuyên là anh chị không nên ăn thêm những cái mỡ động vật. Nhưng thực ra để nó tạo ra cholesterol xấu ấy, thì nó không phải từ những cái mỡ như thế này mà là nó có thể từ ra khác, tức là từ cái chuyện mình ăn các cái chủng cá về đường ấy. Tức là giống như kiểu mình ăn về từ ống trắng các thứ đúng không, chứ không phải là từ cái mỗi cái phần thịt đỏ này nó tạo ra cái cholesterol xấu đấy. Cho nên là cái này nó là nutritious, tức là nó liên quan đến phần bác sĩ nhiều hơn là về cái phần về thịt, hoa học thịt. Cho nên là mình là người bán hàng, mình không cần tập trung nhiều vào cái phần đấy. Mình chỉ nói là cái đó nó ngon, nó ngọt hơn và nó xấu hơn xấu với anh chị, thì cái đó nó còn phụ thuộc vào cơ địa của mỗi người. Đúng không ạ? Thì mình không đi sâu vào cái phần đấy. So, I just want you to take a breath because now we're going to go into a little bit more technical side of it. Các anh chị bây giờ chúng ta sẽ đi sâu một phần báo cáo hơi là gọi là hơi kỹ thuật một tí ạ.